Hôm nay là ngày chúng ta đóng sổ siêu phẩm chữa lành tâm hồn mùa này, Kaoru Hana, Hoa thơm kiêu hãnh, tập 13. Nó không chỉ là một tập phim hay, nó là một liều thuốc tinh thần cực mạnh, một cái kết viên mãn đến hoàn hảo. Nó hoàn hảo đến từng nhịp cảm xúc, nó viên mãn đến từng khoảnh khắc. Nó gột rửa tâm hồn chúng ta bằng một câu chuyện tình yêu thuần khiết và chân thành tuyệt đối. Không lan man nữa, vào việc chính thôi, cùng mình xem lại cái kết đỉnh cao này nhé. Chi tiết đầu tiên, chi tiết đắt giá nhất. Thứ khiến toàn bộ tập phim này thăng hoa, đó chính là một cú lật bài không thể nào ngoạn mục hơn. Gần như toàn bộ thời lượng của tập cuối được dành chọn để kể lại câu chuyện tình yêu này, nhưng không phải qua góc nhìn của anh chàng Rintaro mà chúng ta đã quen thuộc. Lần này là qua lăng kính của chính Kaoruko. Đây thực sự là một nước đi kịch bản thiên tài. Suốt những tập đầu, chắc chắn không ít người trong chúng ta đều có chung một thắc mắc, một câu hỏi siêu to khổng lồ. Tại sao Kaoruko, nữ thần hoàn hảo vạn người mê của trường Kikyo, một cô gái mà ai nhìn cũng phải siêu lòng, lại có thể dễ dàng và nhanh chóng đổ dầm trước anh chàng Rintaro như vậy? Tình yêu sét đánh ư? Nghe nó cứ như ngôn tình ba xu ấy nhỉ? Thì anh bạn của chúng ta cũng tốt tính thật đấy, nhưng cứ có cảm giác hơi nhanh quá, hơi vô lý, giống như một sự ưu ái phi thực tế dành cho nhân vật chính vậy. Rõ ràng đang thiếu đi một cái nền móng vững chắc cho toàn bộ câu chuyện này. Và rồi, tập cuối cùng đã đập tan mọi nghi ngờ của người xem. Hóa ra kẻ đi săn lại chính là con mồi các bạn ạ. Mọi thắc mắc đã được giải đáp một cách không thể thỏa mãn hơn. Tình yêu của Kaoruko không phải là một cơn say nắng bộc phát. Nó là cả một quá trình vun đắp âm thầm, một hạt mầm đã được gieo từ rất lâu, trước cả khi Rintaro biết đến sự tồn tại của cô trên đời. Đúng là thanh niên số hưởng mà không biết. Hãy quay ngược dòng thời gian đến một ngày đông tuyết rơi lạnh giá của một năm về trước. Khi ấy, Kaoruko đang ở trong một giai đoạn thực sự khó khăn. Tâm trạng u uất đến mức ngay cả món bánh ngọt yêu thích cũng chẳng thể làm cô vui. Nhưng rồi định mệnh đã đưa đẩy cô bước vào một tiệm bánh nhỏ ấm cúng. Và ở đó, cô đã gặp Rintaro. Chính sự ấm áp, sự tử tế vô tình của cậu khi ấy đã cứu rỗi Kaoruko khỏi những nỗi buồn. Các bạn thấy sự vi diệu nó nằm ở đâu chưa? Nó nằm chính ở cái sự không nhớ đó của Rintaro. Nó là minh chứng hùng hồn nhất cho thấy lòng tốt của cậu ấy là một bản năng thuần khiết, một thứ xuất phát từ sâu thẳm trái tim, chứ không hề có chút toan tính nào. Cậu ấy giúp người đơn giản, vì đó là điều nên làm, rồi quên ngay sau đó. Một sự tử tế không tì vết, chuẩn anh hùng thầm lặng luôn. Khoảnh khắc đó đã trở thành khởi đầu cho tất cả. Khởi đầu cho những lần Kaoruko lén đến tiệm bánh, không chỉ vì hương vị thơm ngon, mà là để tìm kiếm bóng hình của chàng trai tóc vàng ấy. Mỗi lần đi là một lần sửa soạn váy áo, trang điểm kỹ càng, nuôi một hy vọng nhỏ nhoi là sẽ được gặp lại cậu, được nói chuyện cùng cậu dù chỉ một lần. Công nhận con gái khi yêu có khác, độ đầu tư cho giao diện tăng gấp 10 lần bình thường. Cái sự si tình thầm lặng và trong sáng ấy, nó đẹp một cách lạ lùng. Nhưng hết lần này đến lần khác, cô chỉ có thể nhìn cậu từ xa, lủi thủi ra về với một chút tiếc nuối. Đúng là yêu đơn phương nó khổ tâm thật sự. Cho đến một ngày nọ, cái ngày mà cô chẳng hề chuẩn bị, chẳng hề trưng diện lộng lẫy, cô lại bất ngờ gặp cậu. Trong đầu cô ấy lúc này chắc là một mớ bòng bong. Cái lúc mình đẹp nhất thì chẳng gặp, cái lúc mình xòe xòa nhất thì người thương lại xuất hiện ngay trước mắt. Cái sự xấu hổ, ngượng ngùng đến mức phải quay đầu bỏ chạy. Nó đời thường, nó gần gũi đến mức như thể đang xem chính câu chuyện của chính chúng ta vậy. Cú bỏ chạy đó lại chính là chất xúc tác. Nó khiến Kaoruko nhận ra rằng cô không thể cứ mãi thụ động chờ đợi. Cô quyết tâm phải đối mặt, phải tìm hiểu về chàng trai này. Và khi biết được cậu học ngay ở ngôi trường đối diện, cảm xúc trong cô vỡ òa. Khúc này chắc cô ấy vui như trúng số độc đắc luôn. Không phải là một suy nghĩ gì phức tạp, mà chỉ đơn thuần là niềm hạnh phúc thuần khiết của một cô gái đang yêu. Cô tự nhủ rằng định mệnh đã đưa Rintaro đến gần mình đến thế, và mối tình đầu của cô sẽ chính thức bắt đầu từ đây. Mọi thứ được giải quyết, không còn một chút lấn cấn nào về tình cảm của Kaoruko nữa. Đó là một quá trình được xây dựng cực kỳ logic và đẹp đẽ. Thậm chí, ngay cả cái tên của tập phim, từ Rintaro và Kaoruko ở tập 1 đổi thành Kaoruko và Rintaro ở tập cuối, cũng là một chi tiết tinh tế, đánh dấu sự tráo đổi ngôi kể và khẳng định sân khấu hôm nay thuộc về nàng thơ của chúng ta. Một pha xử lý quá tinh tế. Cũng chính từ đây, chúng ta nhận ra rằng mọi nỗ lực sau này của Kaoruko, từ việc làm lành giữa hai trường, việc chủ động bắt chuyện, tất cả đều xuất phát từ một động lực duy nhất. Cô ấy muốn được gần hơn với Rintaro. Tình cảm của cô ấy không hề hời hợt, nó sâu sắc và đã được nuôi dưỡng qua một thời gian dài. Mọi mảnh ghép cuối cùng đã khớp với nhau, tạo nên một bức tranh tình yêu hoàn chỉnh. Và chính từ cái nền tảng cảm xúc vững như bàn thạch đó, chúng ta được dẫn đến khoảnh khắc mà tất cả đều mong chờ. Câu chuyện quay trở lại với hiện tại. Ở lễ hội mùa hè, nơi ngôi sao chính của bữa tiệc sắp tỏa sáng
Màn tỏ tình, phải nói rằng đây chính là màn tỏ tình sách giáo khoa, một chuẩn mực cho mọi bộ phim lãng mạn. Các biên kịch phim tình cảm khác làm ơn vào đây mà học hỏi dùm. Nó dẹp tan hết những thứ úp mở, vòng vo, những hiểu lầm trời ơi đất hỡi mà chúng ta đã quá chán ngấy. Rintaro đã lấy hết tất cả sự can đảm tích tụ bấy lâu, không một chút vòng vo, nhìn thẳng vào đôi mắt của Kaoruko, cất lên một lời nói ngắn gọn, xúc tích nhưng chứa đựng sức nặng của cả một hành trình, rằng cậu ấy đã thích cô từ rất lâu rồi. Cậu thú nhận rằng mình thật ích kỷ, rằng trước đây cậu luôn nghĩ chỉ cần được thấy cô cười là đủ, nhưng bây giờ thì không. Đúng rồi, yêu vào là ai cũng tham lam hết. Cậu không thể chịu đựng được việc chỉ là bạn bè nữa, rằng cậu khao khát được ở bên cô nhiều hơn. Và rồi, cậu dứt khoát đưa ra lời đề nghị mà tất cả chúng ta đều mong chờ. Hãy trở thành người yêu của nhau. Một suy nghĩ cho thấy sự chuyển mình vĩ đại từ một chàng trai chỉ dám đứng nhìn hạnh phúc của người khác từ xa, thành một người đàn ông dũng cảm, muốn trở thành một phần của hạnh phúc đó. Cậu muốn được chính tay mình mang lại nụ cười cho người con gái mình yêu thương. Màn đáp lại của nữ thần trưởng Kikyo cũng không hề kém cạnh. Một pha xử lý đi vào lòng người, không có sự e thẹn quá mức, không có cái kiểu em cần thời gian suy nghĩ để câu giờ. Cô ấy lắng nghe, cô ấy thấu hiểu và cô ấy đáp lại bằng tất cả sự chân thành của mình. Cô ấy không chỉ đơn giản là đồng ý cho xong. Không, tâm này phải làm lớn hơn thế. Cô ấy kể lại toàn bộ câu chuyện của mình, toàn bộ hành trình đơn phương thầm lặng của mình như một lời hồi đáp tương xứng. Cô ấy muốn Rintaro hiểu rằng tình cảm này của cô không phải là sự bồng bột, không phải là sự thương hại, mà nó đã được vun trồng từ rất lâu rồi. Cô ấy đã khẳng định một cách đanh thép rằng chuyện này không hề liên quan đến trường Chidori hay Kikyo, không hề liên quan đến những định kiến cũ kỹ. Vâng, dẹp hết mấy cái mác vớ vẩn đó đi. Lý do cô muốn tìm hiểu, muốn đến gần hơn, đơn giản chỉ vì người đó là Rintaro. Một lời nói đập tan mọi rào cản về quá khứ, về định kiến trường lớp. Tình yêu này là giữa con người với con người, không hơn không kém. Và rồi, khoảnh khắc vỡ òa đã tới. Kaoruko nhìn thẳng và Rintaro, đôi mắt long lanh chứa chan tình cảm và cũng chốt hạ một câu, không thể ngọt ngào hơn, rằng cô cũng yêu cậu rất nhiều và cô đồng ý. Trời ơi, cảm xúc của tôi lúc này chỉ có thể gói gọn trong hai từ, viên mãn. Một bản giao hưởng hoàn hảo của sự thẳng thắn và chân thành. Đây chính là giao tiếp, là sự tôn trọng cảm xúc của đối phương, là thứ mà chúng ta luôn tìm kiếm trong những câu chuyện tình yêu. Khoảnh khắc hai con người chính thức thành đôi, nó nhẹ nhàng và ấm áp đến nao lòng. Một cái kết không thể ngọt ngào và trọn vẹn hơn cho mối tình của cặp đôi này, ít nhất là cho đến cuối mùa đầu tiên. Đúng thế, cái kết này ngọt đến sún răng. Nhưng các bạn đừng vội chìm đắm trong men say hạnh phúc. Cái không khí này nó quá bình yên. Mà trong thế giới anime, sự bình yên thường chỉ là tên gọi khác của khoảng lặng trước cơn bão. Cứ vui đi, rồi sóng gió nó ập đến cho không trượt phát nào đâu. Tôi sẽ không spoil gì hết. Các bạn muốn biết thì tự xách mông đi mà đọc manga nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.